Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Video tiếp theo trong series hướng dẫn xây dựng đội hình bộ binh dành cho người mới, và đây là phần 2, chọn sĩ quan cho giai đoạn khởi đầu. Ok. Rồi, ngay từ những giai đoạn đầu của trò chơi, khi các bạn tạo tài khoản thì chúng ta sẽ có một cái sự kiện có tên là Con đường ngoan cường. Đây là một sự kiện giúp chúng ta đánh thức được cô nàng Percy từ rất sớm. Và cô nàng này là một trong số những sĩ quan tốt nhất dành cho tất cả các đơn vị ở trong giai đoạn đầu của trò chơi. Nếu như chúng ta không có điều kiện để đầu tư tiền bạc vào trong trò chơi game này, thì Percy là một trong số những recommend đầu tiên mà mình hướng dẫn các bạn lên lựa chọn để đầu tư cho đơn vị bộ binh của mình. Tiếp theo chúng ta sẽ có các sĩ quan miễn phí thông qua các sự kiện hàng ngày và mua ở trong cửa hàng của Liên minh. Thì ba sĩ quan đầu tiên là Bạch Lang, Spanner và Mary là có thể kiếm được thông qua nhiệm vụ hàng ngày. Còn cỗ máy tác chiến thì các bạn có thể mua được nó ở trong cửa hàng Liên minh. Và với các sĩ quan như thế này thì chúng ta sẽ học skill như nào để được ưu tiên. Ở đây mình khuyến cáo các bạn với ba sĩ quan là Spanner, Mary và cỗ máy tác chiến, chúng ta sẽ học skill như sau. Đối với Spanner, các bạn học kỹ năng tăng 25% sát thương dành cho khi tấn công vào các công trình phòng thủ. Còn Mary và cỗ máy tác chiến thì chúng ta sẽ ưu tiên đầu tư tượng vàng vào hai cái kỹ năng là tăng sát thương cho đơn vị của bạn lên đến 15%. Đây là hai cái kỹ năng rất tốt để sau này chúng ta cho các sĩ quan của chúng ta học tập. Cô nàng là Bạch Lang thì chúng ta sẽ làm gì? Đây là một cô nàng có cái thẻ bộ binh và rất là phù hợp và rất tốt dành cho các đơn vị bộ binh luôn. Tuy nhiên là chúng ta không có nhiều tượng vàng để đầu tư vào cô nàng này, cho nên là tùy thuộc vào điều kiện của bạn mà có đến đâu chúng ta dùng đến đó. Ở đây thì mình recommend về cái thứ tự nâng cấp kỹ năng sĩ quan của cô nàng Bạch Lang này. Thì nó khá là đơn giản, bởi vì bộ kỹ năng của cô nàng này đều tốt cho đơn vị bộ binh cả, và kỹ năng nào nó cũng tốt cả. Thì mình khuyến cáo là chúng ta có thể nâng cấp lần lượt kỹ năng số 1, sau đó đến kỹ năng số 2, đến kỹ năng số 3 và cuối cùng mới là đến kỹ năng số 4. Cái kỹ năng số 4 nó là kỹ năng tăng cường kháng sát thương khi ở trạng thái low code. Đây là kỹ năng duy nhất mà chỉ có Bạch Lang có thôi. Nhưng mà đặc trưng của các đơn vị bộ binh là nó đã thực sự cứng cáp ở trong cái trạng thái low code đó rồi, cho nên là kỹ năng số 4 chúng ta sẽ ưu tiên sau cùng. Và khi mà chúng ta có thể thức tỉnh được cô nàng này thì khá là tuyệt vời nhá. Còn mình cũng không recommend các bạn phải đánh thức cô nàng này từ rất sớm, mà thay vào đó chúng ta sẽ để dành các cái lượng tượng vàng của chúng ta dành cho các sĩ quan về sau này. Còn chúng ta có thể kiếm được các tượng vàng từ các nhiệm vụ hàng ngày, sau đó nâng dần các kỹ năng này lên đến level 5, và mình không việc gì phải vội cả. Ok, như mình đã nói là tất cả những tượng vàng các bạn kiếm được ở trong giai đoạn trước 75 ngày thì chúng ta nên để lại, tiết kiệm lại để dành cho các sĩ quan hiện đại hơn sau 75 ngày ở trong trò chơi game này. Bởi vì khi 75 ngày mở ra, chúng ta có rất nhiều sĩ quan tốt dành cho đơn vị bộ binh mà bạn sẽ cần tượng vàng để đầu tư vào đó. Cho nên là nếu như chúng ta đầu tư vào cô nàng Bạch Lang quá sớm thì nó sẽ khiến cho chúng ta không có đủ tượng vàng để đầu tư vào các sĩ quan mạnh mẽ hơn sau này nhé. Rồi, thế thì về cặp sĩ quan thì lúc này chúng ta sẽ chỉ có Percy cộng với Bạch Lang là ứng cử viên sáng giá dành cho đơn vị bộ binh của các bạn thôi. Và bộ kỹ năng là mình sẽ khuyến cáo các bạn học như sau. Đối với Percy thì chúng ta sẽ học kỹ năng tăng 15% sát thương của anh chàng cỗ máy tác chiến. Và Bạch Lang cũng vậy, chúng ta cũng học skill tăng 15% sát thương của cô nàng Mary. Còn lại thì slot học kỹ năng còn lại các bạn học bất cứ một kỹ năng nào có khả năng phòng thủ hoặc cân bằng đều được. Bởi vì suy cho cùng thì tất cả các kỹ năng khác các bạn chỉ có ở level 1 thôi. Và nếu như chúng ta có những kỹ năng mà có level cao hơn thì chúng ta có thể học. Còn trong quá trình mà các bạn tấn công vào các công trình phòng thủ của đối phương thì chúng ta cũng có thể cân nhắc cho Percy học cái kỹ năng tăng 25% sát thương công trình phòng thủ của Spanner để chúng ta có thể đốt cháy các căn cứ nó dễ hơn. Còn giao tranh tổng ở trên chiến trường thì chúng ta sẽ đổi thành cái kỹ năng tăng 15% sát thương của cỗ máy tác chiến và Mary. Thế vậy là đủ rồi nha. Còn một vấn đề nữa là đó là liên quan đến vòng quay may mắn. Thì nhiều người sẽ khuyến cáo các bạn có thể đầu tư vàng vào việc quay vòng quay. Thì ở trong giai đoạn đầu của trò chơi thì cái vòng quay may mắn này nó chưa thể sinh ra cái lượng tượng vàng chung cho các bạn để chúng ta có thể đầu tư vào các sĩ quan mạnh mẽ khác, mà thay vào đó chúng ta chỉ có thể lựa chọn một trong 4 cái sĩ quan là anh hùng nhân dân,
Tiểu Tiên Vàng, Thiên Sứ Ánh Sáng và Tử Sáo Châu. Thế cho nên là ở đây mình sẽ khuyến khích các bạn để lựa chọn tượng của cô nàng Anh Hùng Nhân Dân. Và toàn bộ những cái tượng vàng của Anh Hùng Nhân Dân các bạn kiếm được thì học vào cái kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 25% của cô nàng này là đủ. Còn sau đó nếu như chúng ta có điều kiện thì chúng ta tiếp tục đầu tư tượng vào cô nàng Thiên Sứ Ánh Sáng cho lối chơi mà sau này đến giai đoạn 75 ngày sau này chúng ta sẽ có xây dựng sau. Tuy nhiên là mình cũng không khuyến khích lắm, bởi vì trong giai đoạn đầu của trò chơi thì tất cả mọi thứ đều thiếu thốn, và vàng cũng vậy. Mà vàng chúng ta sẽ cần phải đầu tư vào VIP nữa. Cho nên là cái này thì các bạn hoàn toàn cân nhắc, và mình chỉ cần khuyến khích các bạn đầu tư vào duy nhất một cái skill này thôi, để cho sau này chúng ta sẽ dùng skill này cho hai cái sĩ quan của mình học. Tuy nhiên là ở đây thì với cái giai đoạn 75 ngày đầu tiên thì cái lối chơi chúng ta đi theo đường bộ binh nó sẽ khá là khó khăn. Khó khăn ở về mặt chơi chiến dịch, khó khăn ở cả combat tổng trên chiến trường. Nhưng mà sau này các bạn đợi đến giai đoạn 75 ngày trở đi là chúng ta sẽ có cái điều kiện nó dễ thở hơn, bởi vì đến từ cây công nghệ, đến từ sĩ quan, nó sẽ dễ chơi hơn. Đó, ok. Rồi, hy vọng là với cái video clip số 2 này thì các bạn đã có thể có một cái định hướng tốt nhất trong giai đoạn 75 ngày đầu tiên chúng ta tham gia vào trò chơi này. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở video clip số 3 liên quan đến việc là lựa chọn sĩ quan cho giai đoạn sau 75 ngày và học kỹ năng tương ứng. Rồi, bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.